dãy này nhá. Vâng. Cái rẽ tay trái đấy cô ngồi đấy. Cô có quán tên là gì không ạ? Lúa. À, ở đây là quán đấy là ngon nhất hả? Ngon nhất này. Vâng. Có tiếng. Cuối chợ này ạ. Quán có lúa hả? Vâng, thưa các bạn, bây giờ hiện tại DK đang có mặt ở trên khu vực chợ Rời. Ở chỗ này là phố Chùa Vua. Chắc hẳn quý vị và các bạn nếu như DK không nói ra, quý vị tưởng rằng là DK đang đến đây để mua một cái đồ gì đó ở khu chợ Rời này. Nhưng mà không, hôm nay DK đến đây bởi vì trong cái khu chợ Rời này có một quán bún rất là đặc biệt, rất là đặc trưng. Đây là cái quán bún mà có một bạn khán giả cũng đã gợi ý cho DK hỏi một vài người dân quanh đây thì tất cả mọi người đều dẫn đến quán bún lúa này. DK cũng rất là tò mò về cái quán này rồi. Và bây giờ chúng ta thử vào đấy xem là cái gì làm nên cái tên tuổi hay là cái tiếng của cái quán bún lúa này. Trứng hay giò đây? Trứng. Cái này bảo phải trứng này. Kim lý đi nào. Kim lý đi nào. Kim lý nó ăn gì đây? Kim lý là ăn cột trứng không ăn ớt. Là lại 6.000. Đó có 2 bát, một bát đầy đủ, bát ăn không à? Ăn 3 của mình. Đỡ nha, đỡ nào. Đây chị Nga ơi, đợi em một bát này cái này nhá. Cái đó của cô Tây mà cho một bát cho cô vào vậy. Đây, bát của cháu đây. À bát của cháu đây. Cô bán hàng đây bao năm rồi cô? Cô bán cái này từ năm 84 cơ. Thế là cô là người mở quán hay là... Cô là người mở quán. À vậy à? Vâng. Con gái ăn trứng giỏi thế nào nhỉ? Đầy đủ rồi. Cô thế là cô bán hàng ở đây thì từ trước này cô chỉ bán ở địa điểm này hay là cô Cô chỉ bán ở mỗi điểm này thôi. Ừ. Rồi. Đây là cô bán những món gì đây cô? Cô bán bún riêu giò và trứng phi nộm. Giò với trứng phi nộm. Giá thành như nào cô? Giá thành là trứng một giò này là 32.000. 32.000. Vâng. À, cả trứng cả giò. Cả trứng cả giò là 32.000. Thế còn cái mức giá nào cho khách gọi hả cô? Còn tùy theo khách ăn một, có người ăn không hoặc là có người ăn một giò, một người ăn một trứng. Chẳng hạn như thế, nếu mà ăn trứng không thì 27 thôi. Ăn trứng không thì là 27.000. 27.000. Vâng. Ăn giò thì 26.000, nếu mà ăn cả trứng cả giò thì là 32. Cô trong quá trình mở quán này cô có khó khăn gì không cô? Cô thì tất nhiên là làm mãi thì nó cũng có khó khăn nhưng mình phải khắc phục. Mình làm coi là mấy chục năm rồi quen cái mình làm ấy thôi. Mà mình làm thì cái này là lúc nào cũng nước của mình là ngon lành. Vâng. Nên là khách ăn người ta thấy phấn khởi. Vâng. Coi là vừa vặn nó đậm đà với cái bún riêu của Hà Nội. Dạ vâng. Cháu thấy bát nó cũng rất là hấp dẫn. Vâng. Này con ơi. Tất nhiên là khách ở đây thì người ta ăn, người ta cũng nói là riêng ăn hàng của cô đi, hàng khác thì khó ăn. Nó có một cái đặc trưng riêng với mọi hàng. Cái điều gì làm nên cái khác biệt trong bát bún của cô? Đấy là của cô thì cô làm coi là nó tính chất là của nó là ngon mà nó đều tay, của nó vừa vặn, khác với khẩu vị của mọi người. Vâng. Hồng ăn trứng ăn giò em. Em bác à? Em vào đi. Tôi giả nhà lẫn nhá. Rồi từ làm nốt cho mấy người đây ạ. Toàn bộ cô làm đấy. 84 con ạ. Có mỗi giò thì cô mua ngoài chứ còn toàn bộ đây là làm đấy hết. Rồi em ăn Em một giò. một giò. Cô đông khách sao cô không tìm ở một chỗ nào nó rộng rãi hơn để cô bán cho nó Thì ấy hả cô? có cái là cô giờ thì tuổi già của cô nó cũng yếu đi cho nên là làm chỗ khác thế thì là phải có nhiều nhân lực làm. Thế nhớ ngày mai tự nhiên khách cô nó lùn đông lên thì cô làm thế nào? Thì lúc đấy thì lúc đấy thì cô lại phải đáp ứng, chứ còn đi chỗ khác thì tất nhiên là mình phải làm nó nhiều thời gian nhiều hơn. Ở đây thì cô chỉ ngắn gọn từ sáng từ 7 giờ cho đến 11 giờ thì là xong. Vâng. Con sang cái chỗ hàng nước gửi nhá. Nước con nước để đây được. Nước con ơi. Khách quen của cô vào đây thì người ta chuyển sang chỗ hành nước bên cạnh sau lưng cô. Có người nào ta không biết thì người ta gửi ngay chỗ đồ ngoan đi vào. Cô đây là cái gì đấy cô? Cái tóp con ạ. Cái màu cà phê lẫn với tóp với hành đây. Cái món này cho thấy là khách cũng nhiều khách thích. Khách nhiều thích nhưng người 89% là thích ăn kiểu này đây. Rồi tóp. Kể cả khách đòi ăn nước trong nhưng vẫn đòi miếng tóp. Vâng. Tóp này là cô có pha trộn với cả cái gì? Không có pha trộn gì mà chỉ có mỗi cô dán ra. Rồi chờ cô tí tắc. Thời gian đây là cô bán như thế nào ạ? Cô
Thời gian ở đây thì cô mùa này thì cứ phải 7 giờ 15 bắt đầu mới có. Tại vì còn vận chuyển ra ngoài này. Nhà cô ở ngay đây luôn hả? Nhà cô chỉ gần đây, nhà cô ở ngay phố Hương Viên đây. Bán này ăn không à? Không, bán này không. Rồi, này cháu ơi, quả trứng à? Chờ chốc cô tìm ở trong cái này rồi con lấy thêm cơ. Đấy cho cô nhé. Cái này thì sáng là cô phải làm hàng từ mấy giờ cô? Sáng thì 4 giờ cô dậy rồi. 4 giờ cô dậy làm cho đến tận 6 rưỡi bắt đầu mới tổng kết xong. Phải mấy tiếng. Dậy sớm như thế cô thấy vất vả không cô? Nó vất vả nhưng mà mình làm nó cũng phải quen thôi cháu ạ. Cuộc sống hàng ngày của mình thế là mình phải làm thôi mà. Con gái ăn gì nhỉ con nhỉ? 1 giò. Mắm tôm đầy đủ hết chị. Cũng có lúc thì hàng họ thì nó cũng chậm tay. Có lúc thì rất hàng thì mình bán hàng nhưng mà nó nói chung là đều suôn sẻ cả thì nó cũng phấn khởi. Mình đi lao động này mình làm nó đắt hàng tí nó cũng phấn khởi. Thưa quý vị và các bạn, bây giờ DK đang ngồi ở quán của cô Lúa. Theo lời đề nghị của một số bạn khán giả thì cũng muốn là DK qua quán của cô Lúa để review. Thì hôm nay DK cũng có mặt ở đây rồi. Và chốc nữa thì chúng ta cũng sẽ gọi một bát bún lúa. Bát ở đây là thông thường là cái loại gì nhỉ cô nhỉ? Người ta hay gọi loại gì nhỉ? Trứng giò là 32 ạ. Vâng. Trứng giò là 32.000 đấy ạ. Vâng. Ở đây thì chúng ta có thể là có cái lựa chọn khác nhau. Ví dụ chúng ta ăn một bát đầy đủ là có trứng giò 32.000, hoặc chúng ta có thể ăn giò không hoặc là trứng không tùy, thì giá thành nó sẽ giảm xuống. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thưởng thức cái món bún lúa ở đây như nào nhé thưa quý vị và các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ xem là trong cái bát bún lúa thì có cái gì nhá. Ở trong này thì cô Lúa cô ấy cho một quả trứng vịt lộn vào này. Đây là có một miếng giò, thanh giò. Trên này là có riêu này. Ở đây là có một miếng tóp mỡ. Theo như một vài khách hàng nói thì cái miếng tóp mỡ này rất nhiều khách hàng người ta thích ăn cái miếng tóp mỡ này của cô Lúa. Thì không biết là cái hương vị của nó như thế nào thì tí nữa chúng ta cũng sẽ thử xem. Ngoài ra thì ở đây thì bún về cơ bản thì DK thấy là cũng tương đối là đầy đặn. Ở đây là có một miếng tỏi này, lát tỏi. Ngoài ra thì hành. Nước ở đây thì nó có một cái màu đục của gạch. Phía trên này có nhiều mỡ. Nhìn cũng tương đối là hấp dẫn và nó cũng có cái hình ảnh rất là đặc trưng của một bát bún riêu. Ngoài cái điều đặc biệt đó là nó có miếng giò và một quả trứng vịt lộn này. Thường thì mỗi một bát này thì cô sẽ hỏi khách hàng là có ăn mắm tôm hay không. Nhà DK thì sẽ không gọi mắm tôm để thưởng thức cái hương vị nguyên chất của nước này. Đây, nước chúng ta có thể thấy là nó hơi đục đục này. Cái hương vị đầu tiên mà DK thấy là cái hương vị cay nồng lên. Ngoài ra thì nó có cái vị thơm và cái vị ngọt. Và cái độ ngọt của nó rất là sâu. Nếu như mà quý vị mà không ăn cay, chúng ta có thể dặn trước cô là chúng ta sẽ không ăn cay. Về cơ bản nước là DK thấy rất là ngon rồi đấy. Nước rất là tuyệt vời, ngon, thơm, đậm đà. Có cái hương vị ngọt và rất cay. Cái giò này thì chúng ta vẫn thường thấy ở rất là nhiều nơi người ta bán này. Và trong nhiều hàng bún thì người ta cũng cho cái loại giò này để vào. Ăn giò này thì thông thường nó sẽ có cái vị nó rất là giòn, ngon. Ăn giò này rất giòn, ngon này, thơm. Bây giờ DK sẽ thử cái miếng tôm mỡ này. Miếng tôm mỡ thần thánh mà nhiều khách hàng thích ăn, rất hay gọi thêm. DK thấy là rất hay gọi thêm cái miếng tôm mỡ này. Cái tôm mỡ ở đây rất là giòn và nó không còn cái vị dai nữa, mà khi mà cô rán thì cô rán già lửa, đâm ra là ăn nó giòn, ăn vào trong mồm là nó tan ra luôn, ăn rất là ngon. Đây cô có cho thêm DK một miếng tôm mỡ nữa này. Đúng thật, ăn tôm mỡ đấy rất là ngon, thơm và nó có cái độ ngậy. Bạn nào mà thích ăn mỡ thì ăn tôm mỡ này thì tuyệt vời luôn. Còn trứng này thì đây là cái món mà nó cũng rất là phổ thông rồi. Hầu như là bạn nào ở Hà Nội thì cũng biết về cái món trứng vịt lộn này rồi, thì cô cho thêm vào đây để chúng ta có thể ăn kèm. Tuy nhiên nếu mà ăn một bát bún và kèm cái quả trứng vịt lộn này thì chắc chắn là sẽ rất là no. Sợi bún ở đây thì có cái độ to vừa phải, nó không quá bé và nó cũng không to, sợi tương đối dài. Vâng,
thưa quý vị và các bạn, như vậy là đi cây vừa rồi cũng đã ăn xong một bát bún lúa bún của cô Lúa. Nhiều bạn cũng nói tắt là bún lúa, thì lúc đầu đi cây khi mà tìm hiểu thì đi cây bắt đầu mới biết là bún của cô Lúa, đâm ra nhiều người gọi là bún lúa. Về cơ bản thì khi mà đi cây ăn xong một bát ở đây thì đi cây cảm thấy rằng là bún riêu ở đây rất là ngon, cái hương vị đậm đà. Ngoài ra nó có những cái đặc trưng rất là độc đáo. Đấy là các bạn sẽ rất là khó tìm ở đâu khác một bát bún riêu mà bên trong đấy cô lại cho thêm những cái miếng tóp mỡ. Thường thường là chúng ta cũng ít ăn tóp mỡ, nhưng cô cho vào, và cái miếng tóp mỡ cô làm rất là độc đáo, ăn giòn, thơm và nó có cái độ ngậy rất là cao. Ngoài ra thì ở đây là có giò, lại có trứng vịt lộn này. Ăn vào những cái món ăn nó hòa trộn lại với nhau, đâm ra một cái cảm giác nó rất là lạ. Và cái điều độc đáo ở đây là cái nước dùng rất là đậm. Nó có một cái hương vị rất là vừa phải, không nhạt. Khi mà cho thêm ít ớt vào thì quả thật là rất là tuyệt vời. Những bạn nào mà thích ăn cay thì tuyệt vời luôn. Ớt cay nồng, thơm. Quý vị và các bạn, nếu như mà là những cái người mà quý vị yêu Hà Nội, yêu những cái nét cổ truyền của những cái con đường phố Hà Nội, thì quý vị thử một lần ngồi đây, ngồi một cái cách rất là đơn giản như thế này, không bàn, ngay trên vỉa hè, xung quanh là chợ đông đúc, thì quý vị sẽ cảm nhận được một cái hương vị cực kỳ là Hà Nội. Quý vị đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video để nhiều người biết đến. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào em. Chào vâng. Rồi Anh thấy em đang ăn bún thì anh có phải em ăn đấy lâu chưa? em ăn cũng lâu rồi nhỉ. Lâu là khoảng bao lâu hả em? Nó khoảng Đây này, sôi rồi con này. cũng phải tầm độ 5-6 năm rồi. Phút là xong rồi. Em thấy món đây như nào? Dạ, ngon đấy ạ. Ngon à? Vâng. Em có thể mô tả tí ngon như thế nào được không? Nó đúng vị của bún riêu đấy ạ. Vâng. Vậy à? Còn cái gì em thấy là ưu điểm đấy không? Tóp mỡ ạ. Em thích ăn tóp mỡ ở đây. Em cảm ơn đây ạ. Ok, thì anh cảm